Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh hoa hồng nha. Hay là một món bánh bao mà không có nhân. Bánh bao sữa, thơm phức, ăn rất là ngon luôn. Lớp bột thì mềm xốp và dễ làm lắm. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 300g bột mì. Thì cái loại bột mì cao cấp mình dùng cái hoa ngọc lan này nè, thì bánh nó sẽ trắng và nó xốp hơn. Ngoài ra các bạn dùng cái loại hoa hồng cũng được nữa. Và đây là 170ml sữa. Sữa này là mình pha từ cái loại sữa đặc, hoặc là các bạn dùng sữa tươi cũng được luôn nha. Bên đây mình có là 3 muỗng canh đường cùng với một chút xíu muối nè. Phần men thì mình dùng men làm bánh mì, 1 muỗng cà phê là khoảng 3g. Loại men này cho hết muỗng cà phê men vào trong thau. Tiếp theo là 3 muỗng canh đường, 170ml sữa. Rồi các bạn trộn sơ cái nha. Sữa tươi hoặc là sữa đặc cũng được, nếu mình pha cái nào ra nó cũng thơm ngon. Mình thêm một giọt màu thực phẩm nữa cho nó đẹp nè. Còn các bạn không thích thì mình làm bánh màu trắng. Ở đây mình làm bánh hoa hồng nên nhìn cho nó đẹp đẹp một chút xíu á. Rồi cho muối vô sau cùng. Còn nếu men mà các bạn sợ nó không còn hoạt động thì các bạn có thể đậy kính mình chờ 10 phút. Sau đó nó nổi lên thì mình hãy pha bột vô ha. Cho hết lần lượt 2 chén bột vô luôn. Nhưng mà mình cho từ từ. Nếu mà không có cái loại bột mì này thì các bạn dùng cái loại bột mì đa dụng cũng được nữa. Nhưng mà cái bánh nó hơi vàng vàng chút, nhưng mà chất lượng vẫn xốp ngon ha. Bột này thì mình có bán ở trong cái giỏ hàng hoặc là các bạn vào phần mô tả video nha. Lựa chọn các sản phẩm phù hợp. Thì ở trong kênh mình có bán nhiều sản phẩm lắm. Vào cửa hàng lựa chọn thì sẽ được nhiều hơn. Mình sẽ nhồi sơ cái để cho bột của mình nó mịn. Cái lượng nước và lượng bột vậy là nó vừa nè, nó không có bị quá mềm đâu. Mình nhồi cho nó mịn sơ thì mình quét lên trên cái mặt bột một lớp dầu ăn mỏng. Để khi mà ủ bột của mình nó mềm và nó không có bị dính nữa. Chút lấy ra nó dễ lắm. Rồi vậy là được rồi. Bây giờ sẽ đậy kính lại. Mình chỉ việc là chờ 1 tiếng đồng hồ nữa là được. Sau 1 tiếng đồng hồ là được không có cần phải cho nó nở gấp đôi đâu ha. Tại vì cái thời gian mà mình tạo hình nó còn nở thêm ra nữa đó. Bây giờ sẽ lấy ra. Các bạn sẽ nhồi sơ khối bột lại một cái. Mình nhồi cho cái lớp bột ở bên ngoài nó mịn hơn, cũng như là những cái bong bóng nhỏ nhỏ nó bể đi bột nó sẽ mịn, nó không có bị bọt khí. Rồi mình chia bột luôn được rồi. Cái bánh hoa hồng hay là cái bánh mà không có nhân thì các bạn làm nhỏ nhỏ gọn thôi, đừng có làm lớn quá. Mình sẽ chia ra những cái viên bột nhỏ nhỏ vừa. Rồi cái phủ thêm một ít bột khô nữa ha. Mình sẽ nhồi cái viên bột này cho nó tròn lại. Lận từ bên ngoài vào trong Làm vậy thì cái phần da bên ngoài nó mịn. Rồi cái mình lăn cho nó hơi dài dài ra. Sẽ cán sơ qua một lần. Đây cũng chính là cái bí quyết nè, giúp cho bột nó không có bị co. Tại vì các bạn cán lần đầu vậy nè là nó sẽ hơi co ha. Mình cán qua một lần, sau đó thì cán lại lần thứ hai là bột sẽ không co đâu. Và nhớ phủ chút xíu bột áo nha. Đây mình cán cho nó mỏng vậy nè. Rồi bây giờ mình sẽ chia nó ra. Cắt ra những cái sợi cho nó đều nhau để tạo hình nha. Mình sẽ quấn giống như là cái bím tóc vậy đó. Lận từ bên đây qua bên kia, 3 cọng nó chéo nhau. Nó đều thì ra chút nữa cái múi bánh nó sẽ đều hơn. Làm cũng không có khó đâu. Cũng nhanh lắm các bạn. Mình chỉ cần chéo qua chéo lại một chút xíu là ra cái hình dạng Rồi sau đó thì mình sẽ xếp nó lại vậy nè, cuộn cuộn nó. Cuộn cho nó dính vô. Không có cần phải chặt tay ha. Đó, nhìn thấy ra cái hình dạng bông này nè. Cái bông hồng. Rồi cuối cùng là mình xếp cái mối xuống dưới cái đáy bánh Cũng làm lần lượt nha. Mình cán sơ qua một lần rồi cái quay trở lại cán lần thứ hai, bột sẽ co giãn mà nó không có bị thun lại Cũng chia ra.
Mình thường làm bánh bao bằng cái bột này thì mình thấy cái vỏ bánh nó xốp, không có cần dùng bột nở, nó vẫn xốp ngon, và để nguội á nó cũng không có bị cứng nữa. Còn làm cái bột mì đa dụng á, thì mình để nguội nó sẽ hơi khô cứng chút xíu, và cái vỏ bánh nó sẽ hơi vàng chút nữa. Cứ xếp lại từng mối. Đây, 2 cái bánh bông hồng. Mình làm xong hết thì mình cắt cái miếng giấy nến chống dính lót ở bên dưới. Còn không có thì các bạn dùng miếng giấy trắng cũng được nữa, mình cắt mình lót ở bên dưới. Sau đó thì cho vào trong cái nồi hấp. Nồi hấp này á, là mình có bán luôn, mình dùng mấy năm mà đó các bạn, mà nó vẫn không có bị hư gì hết trơn á. Bắt sẵn nước sôi, mình sẽ hấp 10 phút. Đủ thời gian á, là mình tắt bếp, sau đó chờ 1 phút hãy mở nắp nha. Bánh nở đều, căng bóng, xốp ngon và nó không có bị nhăn cái phần da ở bên ngoài nè. Bánh bao hoa hồng hay là bánh bao không có nhân, bánh bao sữa. Nếu mà ngán ăn nhân á, các bạn làm cái kiểu này đi, ăn ngon lắm. Nó xốp xốp mà nó thơm mùi sữa á, có cái vị ngọt nhẹ nhẹ, ăn nó không có ngán nữa. Nhìn cái bông xinh xắn quá chừng. Dễ làm, không có khó, chỉ cần một bước ủ bột thôi. Tạo hình xong á, là các bạn có thể hấp được ngay. Còn nếu mà mình tạo hình hơi mà nó nhanh quá thì có thể chờ chút xíu, 5-10 phút mình hấp cũng được nữa. Bánh rất là xốp luôn, bên trong mềm xốp, thơm mùi sữa lắm các bạn. Ăn cái này nó không có ngán nè. Đừng có làm ngọt quá thì ăn ngán lắm. 3 muỗng canh đường thì mình thấy vừa ăn. Còn phần sữa thì mình pha 1 muỗng canh sữa thôi, rồi cái cho thêm 150ml nước là ra 170ml sữa là vừa luôn á. Từng cái cánh nè, cái cánh bông hồng rất là xốp, mềm mại. Các công thức bánh bao á, thì cái lớp bột là mình làm vậy nha, có thể áp dụng cho bánh bao nhân thịt hoặc là bánh bao nhân đậu xanh ngọt cũng được luôn. Cùng công thức như vậy các bạn có thể tạo hình cái vỏ bột là nó ngon à. Còn muốn mà mình ăn qua ngày á, cứ giữ yên ở trong cái nồi hấp đi, qua ngày hôm sau bánh vẫn xốp ngon, không hề bị cứng, cũng không có bị khô gì đâu. Nhanh gọn lẹ dễ làm thì mình chúc các bạn ai cũng thực hiện được món bánh bao sữa ngon ngay tại nhà nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.